Các bạn cứ nói tôi hay quảng cáo game rác. Hôm nay tôi sẽ quảng cáo một game hành động chặt chém không rác chút nào, thậm chí còn hơi bị ngon khi gợi nhớ lại chút không khí của Devil May Cry ngày xưa. Đó chính là Ultra Age, hay tôi còn gọi nó là thời đại cực kỳ. Tựa game lấy bối cảnh tương lai năm 3174, người chơi sẽ vào vai Age, đồng hành cùng chú robot Helvis trong sứ mệnh giải cứu nhân loại. Nói chung, cốt truyện của Ultra Age được xây dựng theo kiểu cổ điển, không có nhiều vấn đề phức tạp để tập trung vào lối chơi chặt chém với những pha hành động có tốc độ cao. Ra mắt lần đầu tiên trên PS4 và Nintendo Switch vào tháng 9 năm 2021, Ultra Age đã giành được nhiều đánh giá tích cực từ game thủ trước khi cập bến PC trên Steam vào ngày 28 tháng 4 này. Ngoài đồ họa, lối chơi cũng có một số thay đổi với những màn chơi và độ khó vô cùng hấp dẫn để người chơi hệ cổ răm thử thách bản thân với những câu thoại được thu âm chuẩn giọng Anh, Nhật. Cũng theo thông tin từ nhà sản xuất, những cải tiến thú vị của phiên bản PC sẽ sớm xuất hiện trên PS4 và Nintendo Switch cùng một vài DLC miễn phí trong thời gian sớm nhất. Link Steam của Ultra Age nằm trong phần mô tả và bình luận. Ai đã từng mê mẩn với Devil May Cry thì xem thử cho biết trước khi bắt đầu vào video của ngày hôm nay nha. Đã bao giờ bạn chứng kiến một vụ bạo lực học đường trong suốt thời đi học chưa? Và nếu chứng kiến thì bạn sẽ là ai? Người bị bắt nạt, kẻ bắt nạt hay những người bàng quan theo dõi? Dù không muốn phải thừa nhận nhưng đa phần chúng ta sẽ đóng vai những người bàng quan theo dõi suốt cả quá trình. Và Black Sheep đã được lấy cảm hứng từ điều đó. Black Sheep hay cừu đen là từ dùng để chỉ hiệu ứng cừu đen. Nếu chịu khó tìm kiếm trên Google, anh em sẽ dễ dàng tìm thấy 1.150.000 kết quả giải thích cho cụm từ này. Tuy nhiên, giải thích dựa theo ý tưởng sáng tạo của tựa game thì trong Black Sheep ta sẽ có 3 khái niệm là cừu đen, cừu trắng và sói. Để giải thích một cách dễ hiểu nhất thì trong một tập thể xuất hiện một người có xu hướng cá biệt thì người đó sẽ được xem là cừu đen. Còn những người còn lại là cừu trắng và sói. Sự khác biệt giữa sói và cừu trắng là sói sẽ là người trực tiếp làm thịt cừu đen, còn cừu trắng chỉ đứng quan sát. Họ không quan tâm đến kẻ lập dị, thậm chí hờ hững khi nhìn thấy cừu đen gặp nguy mà không cứu. Thuật ngữ này sẽ dễ hiểu hơn nữa nếu đặt nó vào bối cảnh học đường, khi cừu đen là người bị bắt nạt, sói là những kẻ bắt nạt và cừu trắng chính là đám đông đứng nhìn. Tuy chỉ mới ra mắt bản demo, nhưng ý tưởng độc đáo và tính chân thực của cốt truyện đã giúp Black Sheep thu hút được rất nhiều sự chú ý từ cộng đồng game thủ. Vậy rốt cuộc trò chơi này có gì mà thú vị đến thế? Nếu tò mò thì anh em hãy cùng mò tìm hiểu nha. Bắt đầu nào. Black Sheep Demo, quá khứ và thực tại đan xen. Câu chuyện trong Black Sheep xảy ra vào năm 1998 tại trường trung học Lệnh Ấp. Trong trò chơi, ta sẽ hóa thân vào nhân vật Lý Hướng Phạm, một cô bé ngoan ngoãn với cặp kính to như đít chai, nhìn không khác gì Nobita, có điều đẹp trai hơn. Sau khi kỳ nghỉ Tết kết thúc, Lý Hướng Phạm quay lại trường học. Thế nhưng có vẻ cậu ta đã đến trễ, vậy nên ông bác bảo vệ yêu cầu cậu ta phải có giấy phép thì mới cho vào. Lý Hướng Phạm ngoan ngoãn đưa giấy phép cho bác bảo vệ. Thế nhưng khi cậu tính vào, một nữ sinh có vẻ côn đồ đến gần bắt chuyện với cậu ở cổng trường. Cô ta hỏi Lý Hướng Phạm là bạn của con bé kia à? Lý Hướng Phạm bị hỏi bất ngờ thì chẳng hiểu cô ta đang đề cập đến ai. Cô gái kia thấy vậy thì cười khẩy, bảo con nhỏ đó có một đứa bạn như Lý Hướng Phạm thì đúng là xui tận mạng. Trong trường Lệnh Ấp có 3 lớp 11, Lý Hướng Phạm học 11A1, còn lớp 11A3 là chuyên dành cho các học sinh cá biệt trong trường. Cậu không thích lại gần cái lớp đó, bởi vì lỡ đầu mấy đứa đầu gấu thấy cậu chướng mắt là lôi ra dần một trận như tử ngay. Thế nhưng nghỉ Tết xong quay lại trường, Lý Hướng Phạm cảm thấy hôm nay mọi người cư xử lạ lắm. Tất cả dường như đang bàn tán về một chuyện nào đó. Lý Hướng Phạm đi nghe ngóng xung quanh thì biết họ đang nói về một nữ sinh tên Hạ Mộng, mà dường như nhân vật chính của chúng ta là bạn rất thân của nữ sinh. Qua lời kể của các học sinh trong trường và thậm chí là cả các giáo viên thì Hạ Mộng là một nữ sinh cá biệt. Cô nói dối, yêu sớm, hay ăn cắp vặt, còn vay tiền bên ngoài. Vì điều đó mà gần như cả trường đều xem cô là con cừu đen cá biệt trong cả đàn cừu trắng. Ngôi trường Lệnh Ấp này được xem là một ngôi trường danh giá, hoặc ít nhất là với các thầy cô là như vậy. Họ đặt ra rất nhiều nội quy, chẳng hạn như nam nữ không được đi chung với nhau, không được yêu sớm, không được trộm cắp,
Tuy nhiên ta vẫn có thể thấy trong trường tồn tại rất nhiều thành phần bất hảo. Bằng chứng là Lý Hướng Phạm thấy rất nhiều nữ sinh đứng vây trước cửa nhà vệ sinh và có tiếng khóc bên trong. Tuy nhiên, nhóm nữ sinh canh cổng là chẳng hề quan tâm. Ngược lại, họ giống như đang canh chừng để tránh người ngoài vào xem bên trong xảy ra chuyện gì. Ngoài ra, qua lời kể của các học sinh, Lý Hướng Phạm còn biết vào đêm giao thừa, trong trường đã xảy ra một sự việc thương tâm. Một học sinh nữ lên sân thượng đốt pháo vào đêm giao thừa, rồi tự làm mình bị thương, mà nữ sinh đó có khả năng chính là Hạ Mộng. Vì sắp đến giờ học nên Lý Hướng Phạm không nghe mọi người trò chuyện nữa mà tranh thủ quay về lớp. Trong lớp, đám bạn học đang bàn tán về sự việc kỳ lạ xảy ra trong trường. Một bạn nữ kể rằng đêm giao thừa có người phát hiện ánh sáng đỏ kỳ lạ xuất hiện ở lầu 3 của trường học. Hình như có ma hay sao ấy. Sau đó, có một bạn khác chen vào, nói mẹ cậu ta là y tá nên biết chuyện hôm đó. Chỉ là có đứa nghịch ngu đốt pháo hoa nên bị tai nạn nghiêm trọng mà thôi. Có điều với tình hình vết thương như hôm đó mà bữa nay nó đi học được thì có thể là quỷ biến hình để đến trường chứ chẳng chơi. Có thể thấy quan hệ của Lý Hướng Phạm và các bạn trong lớp học không tệ. Ngược lại cậu ta có vẻ cũng khá hòa đồng. Khi Lý Hướng Phạm nói với lớp trưởng cậu ta nghi ngờ có học sinh lớp mình bị bắt nạt trong nhà vệ sinh, lớp trưởng đã bảo Lý Hướng Phạm đừng lo chuyện bao đồng. Chắc gì đã là học sinh lớp mình, không phải chuyện của mình thì tốt nhất đừng nên xen vào để tránh rước họa vào thân. Bạn của Lý Hướng Phạm là Trần Phi thấy lớp trưởng đi rồi thì lập tức kéo tay Lý Hướng Phạm bảo cho mượn bài tập về nhà chép, bởi vì cậu ta chưa làm một chữ nào cả. Lý Hướng Phạm bảo mình sẽ đưa bài tập cho Trần Phi sau. Bây giờ phải đi kiểm tra tủ đồ của Hạ Mộng đã. Cậu phát hiện hôm nay khi nhắc đến Hạ Mộng, tất cả mọi người đều có thái độ rất kỳ quặc, mà hình như đến cả cậu cũng đã quên một thứ gì đó rất quan trọng liên quan đến Hạ Mộng. Lý Hướng Phạm mở tủ đồ của Hạ Mộng thì chỉ nhìn thấy sách giáo khoa, bình nước và những tờ ghi chú mà cô để lại. Bất chợt, cậu tìm thấy được một mảnh giấy ghi chú với nội dung: đêm giao thừa, tụi mình cùng lên sân thượng ngắm pháo hoa nha. Rõ ràng nét chữ trên tờ giấy ghi chú rất giống nét chữ của cậu. Thế nhưng Lý Hướng Phạm nghĩ mãi cũng không nhớ rốt cuộc mình đã viết bức thư này cho Hạ Mộng lúc nào. Bởi vì đêm giao thừa cậu hoàn toàn không có lên sân thượng, cũng chẳng có chút ký ức nào về đêm đó cả. Lý Hướng Phạm không nói chuyện này với Trần Phi, mà chỉ bảo là cậu không tìm ra được liên quan đến Hạ Mộng. Trần Phi nghe vậy thì cười khẩy, nói đã bảo mà. Cả hai trò chuyện thêm một lúc thì chuông reo. Lúc này có một bóng người rơi xuống bên ngoài cửa sổ, trông rất giống nhảy lầu tự tử. Chẳng hiểu vì lý do gì, Lý Hướng Phạm cảm thấy người vừa nhảy xuống đất rất có thể chính là Hạ Mộng, nên tức tốc chạy ra ngoài kiểm tra. Bên ngoài hành lang vẫn còn rất nhiều học sinh. Khi thấy Lý Hướng Phạm, hai nữ sinh đã gọi cậu lại và hỏi tại sao đêm giao thừa cậu hẹn Hạ Mộng trên sân thượng mà không đến. Lý Hướng Phạm cảm thấy đầu đau như búa bổ. Một vài hình ảnh xẹt qua đầu cậu. Cậu thấy mình đang đi lên cầu thang và có rất nhiều học sinh đang vây quanh cánh cửa dẫn lên sân thượng, dường như đang bàn tán điều gì đó. Khi Lý Hướng Phạm bình tĩnh lại thì nhóm nữ sinh đó đã chẳng thấy đâu. Cậu tiếp tục đi thì bị hai nữ sinh đầu gấu cản lại. Một người nói tất cả là do cậu làm. Người còn lại thì bảo chỉ cần cậu chịu làm thì họ nhất định sẽ không bạc đãi cậu. Sau đó cậu lại gặp lớp trưởng. Khi được hỏi về Hạ Mộng, lớp trưởng bảo trong lớp làm gì có ai tên như vậy. Mọi thứ lặp lại hệt như vừa rồi. Lý Hướng Phạm thấy rất nhiều cảnh tượng kỳ lạ. Nhóm học sinh đang đứng ở sân thượng nhìn xuống. Xe cảnh sát, một vũng máu trên sân trường. Đến lúc định thần lại thì cả hành lang chỉ còn lại một mình cậu, còn mọi người thì chẳng thấy đâu. Lúc này Hạ Mộng đột nhiên xuất hiện trước mặt Lý Hướng Phạm. Cô bé đội một cái mũ lưỡi trai, cột tóc đuôi gà, còn gương mặt thì thâm tím nhiều chỗ, giống như vừa bị đánh. Khi Lý Hướng Phạm định đến gần thì Hạ Mộng lại lùi về sau. Cô bé hỏi cậu có nhớ mình đã nói gì vào đêm giao thừa hay không. Ánh mắt cô bé vô cùng nghiêm túc, trông không giống người đang nói giỡn. Điều đó làm Lý Hướng Phạm hoài nghi rằng chẳng lẽ cậu thực sự đã hẹn Hạ Mộng lên sân thượng vào giữa đêm giao thừa. Lý Hướng Phạm cố gắng giải thích với Hạ Mộng rằng cậu không hẹn cô đến. Tờ giấy này thậm chí còn chẳng phải cho cậu viết. Thế nhưng Hạ Mộng không nghe. Cô bé nói đêm đó Lý Hướng Phạm đã nói với cô rằng đến đoạn này lời nói của Hạ Mộng bị nhiễu tiếng và ta không thể biết được cô bé đang nói về điều gì. Tuy nhiên nếu quay lại và tua thật chậm
ta sẽ thấy các chữ được ghép thành câu: chúng ta vĩnh viễn không thoát khỏi nơi hoang vu này, vì tin rằng bên trong ẩn chứa sự cô độc. Câu nói này thật sự khá tối nghĩa, và trước mắt thì cả chúng ta lẫn nhân vật chính đều đang không ý thức được Hạ Mộng đang ám chỉ điều gì. Sau khi nói xong, Hạ Mộng cũng đột nhiên biến mất ở cầu thang dẫn lên sân thượng. Lý Hướng Phàm định đuổi theo thì nhận ra xung quanh càng lúc càng tối. Mọi thứ cũng thay đổi một cách chóng mặt. Mọi thứ trong trường học trở nên hoang tàn, đổ nát, hệt như địa ngục. Tuy nhiên các học sinh vẫn cứ sinh hoạt bình thường, như không có gì xảy ra. Lẽ nào chỉ có Lý Hướng Phàm mới thấy ngôi trường này chẳng khác gì chốn âm ti? Tiếp theo chính là hành trình tìm hiểu sự thật của nhân vật chính. Trong quá trình này, bạn sẽ tìm thấy một cây đèn pin cho phép bạn nhìn thấy được những gì xảy ra trong bóng tối. Trên đường đi, Lý Hướng Phàm sẽ nghe được rất nhiều lời bàn tán của các học sinh trong lớp về việc quỹ lớp bị mất. Ban đầu mọi người đều nghi ngờ là do một nữ sinh có thành tích bất hảo làm. Thế nhưng sau khi lục soát, quỹ lớp đã được tìm thấy trong học tủ của Hạ Mộng. Thế là từ đó mọi người bắt đầu dùng những từ ngữ rất tồi tệ để nói về cô bé. Lúc này, một vài thứ trong trò chơi sẽ bắt đầu thay đổi. Ban đầu ta biết được Hạ Mộng là một học sinh mới chuyển trường đến. Bằng chứng là dòng chữ "Chào mừng bạn học Hạ Mộng" trên tấm bảng đen. Tuy nhiên sau khi quỹ lớp được tìm thấy trong học tủ của Hạ Mộng, thì dòng chữ đó sẽ đổi thành "Chào mừng cô ăn cắp Hạ Mộng". Từ lúc này, các hành vi bắt nạt trong học đường bắt đầu xảy ra với cô bé tội nghiệp. Lý Hướng Phàm hỏi chuyện này xảy ra từ lúc nào, nhưng Hạ Mộng chỉ nói cô không ăn cắp, là có người hại cô. Thế nhưng bạn bè trong lớp chỉ tin vào những gì họ thấy mà không tin vào sự bào chữa của Hạ Mộng. Mọi chuyện sẽ càng tồi tệ hơn khi cậu bạn Trần Phi đối xử tử tế với cô bé và bị giáo viên hiểu lầm là cả hai đang yêu sớm rồi phạt nặng. Lúc này cô bé đã chính thức trở thành con cừu đen trong lớp học của mình. Trên đường đi, ta sẽ thấy sự bắt nạt được khắc họa qua rất nhiều hình ảnh, mà trong suốt quá trình này, ta cũng được luân phiên thay đổi giữa hai nhân vật là Hạ Mộng và Lý Hướng Phàm. Khi làm Lý Hướng Phàm, ta sẽ ở vai diễn bàng quan theo dõi, khung cảnh cũng không quá rùng rợn. Thế nhưng khi là Hạ Mộng, anh em sẽ thấy rõ được sự bất lực và tuyệt vọng của nạn nhân bị bạo lực học đường. Cuối phần demo, Lý Hướng Phàm sẽ tiến vào bóng tối và những dòng chữ hiện lên trên nền đen. Ngày 12 tháng 9 năm 1997, một nữ sinh đã bị đổ oan. Khi đó nếu mọi người có thể hiểu cho cô ấy, chịu nghe lời giải thích, thì 3 tháng sau, cô đã không phải gieo mình xuống từ sân thượng của trường học, vĩnh viễn rời khỏi thế giới này. Nếu có thể quay ngược thời gian, tôi muốn cứu cô ấy, đưa cô ấy rời khỏi nơi đáng sợ này. Và cuối cùng, sau khi After Credit kết thúc, ta sẽ thấy một dòng chữ đếm ngược với nội dung còn 107 ngày trước khi Hạ Mộng tự sát. Và phần demo cũng kết thúc tại đây. Dự đoán cốt truyện: tìm cách cứu vớt Hạ Mộng. Vì Black Sheep đi sâu vào vấn đề bạo lực học đường, nên rất nhiều hình ảnh bạo lực học đường được khắc họa rất rõ trong trò chơi. Đây là một vấn đề nhạy cảm nên mà không muốn đề cập đến quá sâu trong phần demo mà chỉ nói thoáng qua. Chắc chắn đây sẽ là một trải nghiệm không mấy dễ chịu với rất nhiều bạn, nhất là trong thời điểm tương đối nhạy cảm như hiện tại. Tuy nhiên thông qua những hình ảnh trong phần demo, ta có thể hiểu được đại khái cốt truyện trong trò chơi sẽ xoay quanh cô bé Hạ Mộng vừa chuyển đến trường trung học Lệnh Ấp. Ban đầu mọi người trong lớp rất chào đón Hạ Mộng, còn tổ chức một buổi tiệc nhỏ và viết bản chào mừng cô bé. Thế nhưng sau đó quỹ lớp đột nhiên bị ai đó lấy đi và được tìm thấy trong tủ đồ của Hạ Mộng. Mọi người sẽ lập tức thay đổi thái độ và trở nên lạnh nhạt với cô bé. Kết quả là Hạ Mộng bị cô lập trong chính lớp học của mình. Còn về nhân vật chính Lý Hướng Phàm, cậu ta vốn là bạn thân của Hạ Mộng. Thế nhưng sau khi Hạ Mộng bị nghi là ăn cắp, Lý Hướng Phàm không dám đứng ra bênh vực mà lựa chọn ngó lơ. Điều này được khắc họa trong trò chơi thông qua việc nếu bạn lựa chọn đứng ra bênh vực Hạ Mộng, trò chơi sẽ ngay lập tức kết thúc. Ngoài lý do đó thì nhà phát hành còn chia sẻ rằng họ cố tình làm như vậy để mang đến cho người chơi trải nghiệm chân thực nhất. Vì trong đời thực, nếu bạn đứng ra bênh vực người bị bắt nạt thì khả năng cao bạn sẽ trở thành đối tượng bị bắt nạt tiếp theo. Lúc này chính bạn mới là người rơi vào tuyệt vọng. Quay về với cô bé Hạ Mộng, không lâu sau đó, vì không chịu nổi sự bắt nạt của các bạn cùng lớp và ánh nhìn hà khắc của các giáo viên trong trường, Hạ Mộng đã lựa chọn nhảy lầu tự tử. Thế nhưng cái chết của cô bé không hề đổi lại được bất kỳ sự ân hận nào, mà chỉ trở thành những câu chuyện để tán dóc vào giờ ra chơi của lũ bạn cùng lớp.
Và câu chuyện trong Black Sheep có lẽ chính là hành trình trả lại sự công bằng cũng như cứu rỗi Hạ Mộng của Lý Hướng Phàm. Tuy đề tài bạo lực học đường không quá mới mẻ, nhưng Checkmate Studio lại lựa chọn một nước đi vô cùng táo bạo thông qua góc nhìn của những người ngoài cuộc. Trong trường học, phần lớn chúng ta sẽ vào vai cừu trắng như Lý Hướng Phàm, có cuộc sống bình thường, có một nhóm bạn riêng, có đủ quan hệ xã hội để không trở thành con mồi ngon của lũ bắt nạt. Khi nhìn thấy người khác bị bắt nạt, phần lớn nhóm cừu trắng sẽ nghĩ chuyện đó không liên quan đến mình. Thậm chí còn có tư tưởng là cái việc đó thì sẽ trái thật, nhưng bản thân lên tiếng làm gì để cho rách việc, rồi sẽ có ai đó đứng ra giải quyết thôi. Nghe hơi sai trái nhưng thực tế đó là một tâm lý vô cùng bình thường của bất kỳ cá nhân nào. Thời nay Lục Vân Tiên không còn phổ biến, nhỡ đâu xông vào can thiệp rồi bản thân cũng trở thành cừu đen thì sao? Ai biết được, đúng chứ? Chính vì điều đó, Black Sheep khiến cho người chơi rất dễ dàng nhập vai vào nhân vật Lý Hướng Phàm. Tuy nhiên, tên trò chơi lại là Black Sheep. Vậy nên nhân vật chúng ta cần quan tâm ở đây không phải là Lý Hướng Phàm mà chính là Hạ Mộng, nạn nhân trực tiếp của bạo lực học đường. Chúng ta sẽ thông qua góc nhìn của Lý Hướng Phàm để nhìn thấy bi kịch của Hạ Mộng. Nhưng có những chuyện nếu không đặt bản thân vào vị trí và hoàn cảnh của người khác sẽ không thể nào hiểu được họ đã trải qua những gì. Vậy nên dưới góc nhìn của Lý Hướng Phàm, người chơi chỉ có thể cảm nhận phần nào chứ không thể hiểu hết được nỗi đau mà Hạ Mộng phải chịu. Thế nhưng khi đổi sang góc nhìn của Hạ Mộng, ta sẽ thấy rất nhiều thứ mà Lý Hướng Phàm không thể nhìn thấy. Chẳng hạn như tiếng bàn tán rì rầm, những ánh mắt khinh miệt không thèm che giấu, cùng với áp lực tâm lý khi bị mọi người hiểu lầm thành kẻ ăn cắp tiền là sự tuyệt vọng đến cùng cực, và lẫn với nỗi tủi nhục khi bản thân cố giải thích nhưng cũng không ai muốn nghe muốn hiểu. Đến cuối cùng, khi sự chịu đựng bị dồn nén đến cực hạn, chính là lúc cảm xúc gào thét đòi được giải thoát. Có người sẽ đi mua sắm để giải tỏa nỗi buồn, có người lựa chọn im lặng để từ từ gặm nhấm nỗi cô đơn. Có người sẽ tìm đến nơi vắng vẻ hét thật to cho vơi bớt đi sự bức bối của nỗi lòng. Nhưng cũng có người lựa chọn cách tệ nhất như Hạ Mộng trong game. Và một cậu bé ngoài đời thật mà thời gian trước mạng xã hội đã chia sẻ quá nhiều, tôi không muốn nhắc đến nữa. Có thể nói Black Sheep đã thành công mang đến cho người chơi những cảm xúc bế tắc của một người bị bạo lực học đường thông qua đồ họa và âm thanh được đầu tư vô cùng chỉnh chu. Với chúng ta thì áp lực đó chỉ trong vòng vài tiếng ngắn ngủi, nhưng với Hạ Mộng, cô bé đã phải chịu đựng suốt 3 tháng trước khi quyết định kết thúc cuộc đời mình. Nên theo tôi đó là một cách tệ, rất tệ. Nhưng tôi không nói việc cô bé làm là đúng hay sai, vì tôi có bị bắt nạt đâu mà biết cô bé đã phải chịu đựng những gì. Song song với điều đó, Black Sheep còn khắc họa hình ảnh trường học rất đổi quen thuộc. Các nhóm bạn bè thân thiết với nhau, những nhóm học sinh côn đồ hay cả những giáo viên vốn không xứng làm cái nghề giáo cao quý ấy. Tất cả đã biến trường học vốn là một nơi để học tập vui chơi trở thành địa ngục. Trong mắt một người như Hạ Mộng, trường học đích thị là chốn địa ngục trần gian. Vậy nên Lý Hướng Phàm mới nhìn thấy khung cảnh trường học trở nên mục ruỗng dưới góc nhìn của Hạ Mộng. Các mối quan hệ trong Black Sheep xoay quanh 3 nhân vật chủ chốt là cừu đen Hạ Mộng, sói và cừu trắng. Cừu trắng là những người vô tâm như lớp trưởng Lý Hướng Phàm và các bạn cùng lớp, còn sói chính là người đã hãm hại Hạ Mộng và biến cô thành cừu đen. Nếu nói Black Sheep là câu chuyện tìm sói trong nhóm cừu trắng như trò ma sói cũng không sai, nhưng rốt cuộc ai mới thực sự là sói trong câu chuyện này? Sói có thể giả vờ vô tội như cừu trắng cũng có thể vô tội và bị đưa đẩy thành sói, đứng yên nhìn tội ác diễn ra thì có khác gì đồng phạm đâu. Chính điều này đã làm cho người chơi gặp khó khăn trong quá trình tìm ra con sói thật sự. Và chỉ có một người là sói lúc đầu, nhưng về sau thì không ai là hoàn toàn vô tội, kể cả Lý Hướng Phàm hay những giáo viên trong trường, bởi vì họ đều gián tiếp gây ra cái chết của Hạ Mộng. Tuy nhiên, hiện tại trò chơi chỉ mới ra mắt phần demo, nên cốt truyện cũng như các phân tích phía trên chỉ là suy đoán cá nhân của Mộc mà thôi. Có thể sẽ thay đổi khi bản chính thức được ra mắt, và nếu để nhận xét trò chơi này có đáng để trông đợi hay không, thì Mộc xin xác nhận là xứng đáng. Cả về đồ họa, âm thanh hay cốt truyện đều đáng để bạn trải nghiệm thử một lần, dù bị vướng mắc bởi rào cản về ngôn ngữ. Hiện tại bản demo của trò chơi chỉ mới có tiếng Trung, nhưng vì nhà phát hành Gamera Game từng đứng sau tựa game nổi tiếng Paranormal HK, nên Mộc nghĩ khi ra mắt chính thức, Black Sheep sẽ có cả bản tiếng Anh để anh em game thủ quốc tế cũng có thể trải nghiệm. Và đó là những lời cuối cùng trong video giới thiệu về tựa game Black Sheep. Anh em thấy tựa game này như thế nào?
Nếu có bất kỳ suy nghĩ gì thì hãy đừng ngần ngại để lại bình luận cho Mọt biết nha. Đừng quên nhấn vào nút like và subscribe để đón chờ những video tiếp theo của Mọt nha. Xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở những video sau. Bye bye. Em đang cảm nghiệm ở trong đây, kim là bàn mất định hướng đông tây.